Hello, xin chào các bạn. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel của tôi. Và video clip ngày hôm nay mình sẽ làm một cái video clip liên quan đến những người mới. Cụ thể là mình sẽ tổng hợp tất cả những cái thứ liên quan đến trò chơi game này vào trong một video clip. Và những cái thứ đó sẽ là những cái hành trang để hướng dẫn dành cho người mới phát triển cái tài khoản và tiếp cận đến cái trò chơi game này một cách dễ nhất, và chỉ ở trong một video clip duy nhất để các bạn dễ dàng theo dõi nhất về trò chơi game này, thay vì là các bạn sẽ phải theo dõi rất nhiều các video clip khác nhau ở trên kênh của mình. Bởi vì đây là một trong số những khó khăn của những người chơi mới khi chúng ta tiếp cận đến cái nội dung này. Rồi, và do là video clip sẽ khá dài cho nên là các bạn cố gắng theo dõi, và chỉ dành cho người mới, cho nên là hy vọng là những người xem cũ và những người chơi cũ có thể ủng hộ Haz Game bằng cách là xem rồi nhấn like, share và comment những cái lưu ý khác vào trong cái phần bình luận, để chúng ta sẽ cùng nhau hướng dẫn những người chơi mới có một cách tiếp cận dễ dàng đến trò chơi game này, từ đó xây dựng được cộng đồng game thủ của chúng ta phát triển mạnh mẽ hơn nữa nhé. Thôi, không dông dài nữa và chúng ta sẽ bắt đầu nào. Bây giờ let's go. Rồi, trước tiên là giai đoạn 7 ngày đầu tiên. Tại sao lại phải để tâm đến 7 ngày đầu này? Bởi vì khi các bạn tham gia vào trong trò chơi game này trong vòng 7 ngày đầu tiên thì chúng ta sẽ có một loạt các cái sự kiện, và yêu cầu của các bạn sẽ cần làm đó là đạt được mức độ 2,7 triệu lực chiến để chúng ta có thể sở hữu được cái phần da căn cứ có tên là tinh thần dâng cao này. Thì đây là một trong số những phần da rất tốt dành cho cái khởi đầu để chúng ta có thể tham gia vào trong trò chơi game này một cách dễ dàng nhất. Thế thì làm thế nào để đạt được cấp độ 2,7 triệu lực chiến? Thì cái này mình đã có một video clip nói rất rõ và hướng dẫn các bạn cách làm rất dễ rồi. Thì ở đây chúng ta chỉ cần lưu ý là gì? Trước tiên, trong cái thời khắc mà các bạn tạo tài khoản thì chúng ta có thể hoàn thành các nhiệm vụ theo chương ở trong trò chơi game này. Đây chính là nhiệm vụ về cốt truyện. Việc hoàn thành nhiệm vụ về cốt truyện này có thể cung cấp cho các bạn những cái phần thưởng, mở khóa các sĩ quan và cung cấp các vật phẩm để chúng ta có thể phát triển được cái tài khoản trong giai đoạn đầu. Và việc dựa trên các cái phần chương này nó cũng là một cách tiếp cận trò chơi để các bạn hiểu rõ hơn về trò chơi này, nó chơi như thế nào, vận hành ra làm sao, và một số cái cơ chế, một số cái gameplay ở trong trò chơi game này để tránh trường hợp chúng ta bị ngợp khi mà phát triển về các giai đoạn sau của cái trò chơi game này. Ok. Rồi, cái thứ hai là chúng ta sẽ phải tham gia vào phần chơi chiến dịch. Việc đầu tiên các bạn cần làm đó là mở khóa tất cả các phần chơi chiến dịch và đi càng xa càng tốt. Và một khi các bạn tiêu diệt và xóa bỏ, mở khóa được các cái mảnh bản đồ ở trong phần chơi chiến dịch này, chúng ta sẽ nhận được các điểm số theo giờ, và cái điểm số này nó có thể giúp cho chúng ta có thể mua được các vật phẩm ở trong này với giá rất là tốt. Và những vật phẩm này là một trong số những cái nguồn trong giai đoạn đầu để giúp chúng ta có thể phát triển tài khoản rất dễ, bao gồm là các vật phẩm liên quan đến tăng tốc, rồi là nguyên liệu để chúng ta có thể nâng cấp công trình và nghiên cứu nó dễ hơn. Thế thì trong giai đoạn đầu này thì chúng ta sẽ chỉ có các cái phần chơi chiến dịch dành cho các đơn vị lục quân cộng với lại không quân. Vì sau 65 ngày chơi game ở trong trò chơi game này thì các bạn sẽ có thể chơi các màn chơi có cả hải quân nữa. Thì đến lúc đó thì chúng ta sẽ đầu tư vào các đơn vị hải quân. Và khi mà mở khóa các đơn vị hải quân thì mình sẽ hướng dẫn các bạn cách để chúng ta lựa chọn các cái đơn vị tàu chiến làm sao cho nó phù hợp. Thì đấy là ở phần sau của video clip. Ok. Rồi. Sau khi mà chúng ta quan tâm được đến các cái nhiệm vụ như vậy thì ngoài ra thì chúng ta sẽ có những cái nhiệm vụ ở trong cái phần ô này. Thì có những cái nhiệm vụ nó cung cấp cho chúng ta những vật phẩm khá là tốt khác, như các bạn đang có thể nhìn thấy ở đây. Thì do cái tài khoản này của mình đang bị vượt quá cái thời gian cho nên là mình không thể hoàn thành được những cái nhiệm vụ này. Đấy, đây nó cho chúng ta những cái phần tăng tốc để chúng ta có thể phát triển tài khoản nó nhanh hơn. Đấy, đây là cái mảnh cấu kiện mảnh 5 sao để có thể ghép ra được các đơn vị 5 sao, rất là tốt đấy. Cho nên là đừng bỏ qua những cái sự kiện dạng như thế này. Ngoài ra thì ở trong giai đoạn đầu của trò chơi chúng ta sẽ có những cái sự kiện bổ trợ khác mà trước đây mình không có, thì tiện đây mình nhắc lại. Thì tất cả những sự kiện các bạn đang có là cái gì chúng ta cứ thế tham gia thôi, thì nó đều cho chúng ta những cái thứ để chúng ta có thể phát triển được tài khoản nhá. Đấy. Thì trong giai đoạn 7 ngày đầu tiên thì nhiệm vụ của các bạn cần làm đó là chúng ta phải tìm kiếm được cái hiệu ứng có lợi cộng 20% dung lượng tối đa của trại lính, bằng cách là các bạn tham gia vào cái sự kiện Dương Đông Kích Tây, cái sự kiện mà để tìm kiếm các cờ cuồng lộ
các cái lô cốt cuồng lộ, sau đó chúng ta đánh các lô cốt này để bật ra các hòm và mở các cái hòm đó để tìm kiếm cái hiệu ứng có lợi cộng 20% giá trị của trại lính. Thì cái việc mà cộng được 20% đó nó sẽ giúp cho power của chúng ta tăng lên rất nhanh đó, và giúp cho các bạn đạt được mức độ 2,7 triệu rất dễ. Ok. Rồi. Sau cái ngày thứ 7 trở đi thì chúng ta bắt đầu là tham gia vào trò chơi game này theo một cái logic rất là bình thường, và nó là một cái vòng xoáy vô tận, ngày nào nó cũng giống nhau như vậy và tuần nào nó cũng giống nhau như vậy, cho nên là các bạn sẽ chỉ cần quan tâm duy nhất cho mình những cái thứ ở trong giai đoạn đầu này, để sau này nó là cái thói quen của các bạn khi mà chúng ta mở cái trò chơi game này và chúng ta chơi. Rồi tiếp theo là chúng ta sẽ đến cái phần xây dựng. Xây dựng thì ở đây chúng ta có rất nhiều các công trình mà có thể xây dựng. Tuy nhiên một cái hướng dẫn xây dựng công trình ở trong trò chơi game này mình đã làm video clip dành cho các bạn rồi. Nhưng tổng hợp tiêu chung ở đây là mục tiêu của chúng ta là phải nâng cấp cái trung tâm chỉ huy này lên level 32 càng sớm càng tốt. Và mỗi một cấp độ nó sẽ yêu cầu cái điểm tài nguyên. Các bạn có thể bấm vào cái nút này, nó sẽ có những cái gợi ý để chúng ta lựa chọn các công trình nâng cấp cho nhiều cái điểm xây dựng này, và để mở khóa được cái điểm xây dựng để chúng ta có thể nâng cấp được cái trung tâm chỉ huy lên level cao hơn. Tuy nhiên là cái phần hướng dẫn này thì nó lại không tối ưu. Thay vào đó thì mình sẽ có một vài các công trình mà các bạn cần lưu ý. Trong khi đó có những công trình khác các bạn hoàn toàn có thể bỏ qua và có thể quay trở lại nâng cấp nó sau này, sau khi mà chúng ta đã đạt được cấp độ trung tâm trung tâm chỉ huy level 32. Đó. Rồi, đầu tiên đó cần phải kể đến đó là trung tâm nghiên cứu. Đây là một cái công trình cực kỳ quan trọng, bởi vì nó sẽ giúp cho chúng ta giảm được cái tốc độ, giảm được cái thời gian nghiên cứu các cái hàng nghiên cứu xuống. Đó, đây này. Đó, giảm được thời gian nghiên cứu xuống nhá. Và cái công trình thứ hai là xưởng sản xuất. Cái xưởng sản xuất này nó cũng giúp chúng ta là tăng số hàng chờ để sản xuất ra. Đấy, sau đó là có thể giúp chúng ta tăng tốc độ sản xuất do các cái nguyên vật liệu để xây dựng các công trình. Đó. Và cái thứ ba là các bạn sẽ cần ưu tiên hai cái trại lính số 1 và trại lính số 2. Và sau khi đầy đủ nâng đủ hết các hai trại lính này thì các bạn có thể nâng cấp tiếp theo liên quan đến cái phần tường thành. Cái tường thành này thôi nhá, còn các bạn có thể bỏ qua cái tháp canh, chúng ta không cần phải nâng tháp canh làm gì cả, hãy tập trung vào nâng vào cái tường thành. Sau đó là một cái nhà chứa máy bay. Và sau giai đoạn sau 65 ngày chơi game thì các bạn sẽ mở được cái xưởng đóng tàu, thì chúng ta sẽ ưu tiên thêm cái xưởng đóng tàu. Và cuối cùng là chúng ta sẽ chọn nâng cấp về cái pháo phòng không và trung tâm của liên minh. Đấy, việc xây dựng trung tâm liên minh nó sẽ giúp chúng ta có được số lượng hỗ trợ từ các thành viên trong liên minh. Và cái pháo phòng không này có thể giúp chúng ta tăng tầm bắn của các đơn vị đồn trú và tăng hỏa lực dành cho pháo phòng không để chúng ta có thể phòng thủ được các đợt tấn công từ máy bay ném bom và các đơn vị tiêm kích của kẻ thù. Ok. Đấy, thì đấy là cái phần xây dựng. Thì cái xây dựng này rất là cơ bản và rất là dễ để theo dõi. Thì nhiệm vụ của các bạn là tránh nâng cấp vào các công trình khác mà nó có thể tăng lực chiến ảo nhưng nó không đem lại hiệu quả gì. Bởi vì một khi các bạn nâng cấp vào những công trình như vậy thì chúng ta sẽ bị tốn cái phần nguyên vật liệu này. Và một khi tốn nguyên vật liệu này thì chúng ta sẽ không đủ nguyên vật liệu để nâng cấp các công trình chính của mình. Đó. Rồi, cái thứ ba đó là liên minh. Việc tham gia vào một liên minh từ sớm và liên minh đó phải là một liên minh hoạt động là một trong số những yêu cầu bắt buộc trong trò chơi game này nếu như các bạn muốn phát triển nhanh tài khoản. Việc tham gia vào liên minh hoạt động nó sẽ giúp chúng ta có được những lợi thế ban đầu, bao gồm là các phần quà từ những người chơi trong liên minh khi mà họ mua các vật phẩm, mua các gói quà trong trò chơi game. Họ sẽ cho chúng ta các gói quà này. Hoặc là chúng ta có thể nhận được các gói quà từ việc là tiêu diệt các lô cốt ở trên bản đồ từ các thành viên trong liên minh và những gói quà nhận theo ngày như thế này. Cái thứ hai là chúng ta có thể hưởng lợi từ cái phần nghiên cứu từ cây công nghệ của liên minh. Khi tham gia vào liên minh chúng ta còn có thể khai thác được các cái mỏ tài nguyên ở trên bản đồ. Thì các bạn lưu ý là nên gửi các xe khai thác này đến các mỏ nằm ở trong lãnh thổ liên minh để chúng ta có thể tận dụng tối đa được 25% tốc độ khai thác nữa. Nó sẽ giúp cho các cái xe tải của các bạn khai thác nhanh hơn rất là nhiều. Đó.
Và một khi chúng ta có nhiều tài nguyên thì chúng ta có khả năng nâng cấp và nghiên cứu nó sẽ dễ dàng hơn rất nhiều. Rồi, một cái lợi ích khác khi mà chúng ta tham gia vào liên minh nữa, đó là chúng ta có thể mua được các vật phẩm ở trong cửa hàng liên minh từ việc là sở hữu các xu đóng góp ở trong liên minh này. Thì xu đóng góp này các bạn hoàn toàn có thể tìm kiếm được thông qua việc là đóng góp vào nghiên cứu, tham gia vào xây dựng, rồi là khai thác tài nguyên ở trên bản đồ ở trong lãnh thổ của liên minh, hoặc là hỗ trợ người chơi khác. Thì trong cái cửa hàng liên minh này có những cái vật phẩm rất là giá trị trong giai đoạn đầu của trò chơi, đó là anh tượng của cỗ máy tác chiến và cái phần thẻ để chúng ta có thể tìm kiếm các đơn vị mà các đơn vị xe tăng pháo binh đấy. Đó. Ngoài ra thì chúng ta còn có thể quan tâm đến cái hòm tài nguyên và điểm tăng tốc này để có thể chúng ta hoàn thành được các cái nhiệm vụ khác ở trong trò chơi game. Đó. Rồi. Ở đây có một cái lưu ý dành cho các bạn, đó là gì? Chúng ta sẽ phải thay đổi liên minh khá là nhiều. Trong giai đoạn đầu thì việc xáo trộn liên minh cực kỳ nhiều, bởi vì nó sẽ diễn ra các cuộc thanh trừng giữa các liên minh khác nhau, cá lớn nuốt cá bé, cho nên là chúng ta luôn luôn giữ cái tâm thế tích cực và có khả năng thích nghi tốt. Bởi vì những người có khả năng thích nghi tốt thì chúng ta mới có thể phát triển được trong trò chơi game này. Đó nên là các bạn cần luôn luôn là chúng ta kiểm tra cái bảng xếp hạng ở trong thành phố. Nếu như chúng ta sau này các bạn mở khóa được thành phố cấp độ 2 thì chúng ta sẽ kiểm tra ở trong chiến trường, và cuối cùng là kiểm tra bảng xếp hạng của thế giới. Thì việc kiểm tra này chúng ta sẽ quan tâm nhiều hơn đến việc là power của những người chơi cá nhân và power của những liên minh, để từ đó tìm xem là người chơi cá voi đang tập trung ở những liên minh nào, và những liên minh nào là những liên minh có khả năng hoạt động cao thì các bạn nên xin một chân để đầu quân cho những liên minh như vậy, thì nó sẽ có khả năng giúp đỡ các bạn phát triển rất là nhiều. Còn về sau này thì cái câu chuyện thống nhất server sẽ là một trong số những mục tiêu của tất cả các máy chủ, cho nên là các bạn sẽ rơi vào tình trạng là chúng ta sẽ không thể gắn bó được với những người chơi ở ngay trong giai đoạn đầu của trò chơi được đâu. Cho nên luôn luôn giữ tâm thế là nếu như chúng ta mất đi một người bạn này thì sẽ có những người bạn khác để chúng ta cùng nhau chinh chiến ở trong trò chơi game này, chứ không nên bó chặt quá vào một liên minh để từ đó kìm chân cái sự phát triển lại của mình. Ok. Rồi, tiếp theo đó là việc lựa chọn đơn vị. Ở trong trò chơi game này nó cung cấp khá là nhiều đơn vị quân đội khác nhau, từ các đơn vị lục quân cho đến các đơn vị không quân và sau này là các đơn vị hải quân, cho nên là chúng ta có rất nhiều đơn vị. Thế thì ở đây có những cái nó sẽ khiến cho các bạn cảm thấy ngợp, là chúng ta không biết chơi đơn vị nào và không biết lựa chọn ra làm sao. Thế thì trong giai đoạn đầu của trò chơi thì các bạn cần tập trung duy nhất cái thẻ mở ra xe màu vàng này vào một phe duy nhất. Nhiệm vụ của các bạn là cần phải tập trung cái thẻ này vào một phe duy nhất thôi, không được mở tràn lan sang các phe khác. Mục tiêu là để giúp chúng ta tìm kiếm được các xe của các phe đó nhiều nhất, và từ đó chúng ta có thể nâng cấp được các đơn vị mà mình đang muốn chơi lên số sao cao nhất có thể. Cho nên là việc mà các bạn mở cái thẻ màu vàng này vào các phe khác nhau, nó sẽ giúp chúng ta dàn đều được cái số lượng đơn vị ra, nhưng nó sẽ kìm hãm cái tốc độ phát triển cái đơn vị của bạn lên. Cho nên là lời khuyên là hãy lựa chọn một phe duy nhất và mở cái thẻ màu vàng này vào đúng cái phe đó. Thế thì ở đây chúng ta sẽ có 3 phe: phe đảng trật tự, phe sư đoàn tiên phong và phe liên minh tự do. Nhiệm vụ các bạn là chúng ta thích phe nào thì chúng ta chọn phe đó thôi. Thì mỗi một phe nó sẽ có cái ưu và nhược điểm và đặc thù của từng phe. Ví dụ như là sư đoàn tiên phong thì nó có khả năng là tăng tốc độ, tăng hỏa lực này và tăng sinh lực. Đó. Còn liên minh tự do nó sẽ là tăng hỏa lực và tăng tốc độ di chuyển. Còn đảng trật tự sẽ là chỉ tăng độ bền và tăng tốc độ di chuyển. Đó. Đây là đặc trưng của từng phe, nhưng mà nó có thể giúp ích cho các bạn trong giai đoạn đầu của cuộc chiến, nhưng càng về sau thì cái số đặc trưng của phe này nó sẽ không có nhiều hiệu quả cho lắm. Rồi. Khi mà các bạn đã dồn vào một phe như vậy rồi thì số lượng đơn vị chúng ta tìm kiếm ở cái phe đó sẽ cực kỳ cao, và nhiệm vụ của các bạn sẽ là nâng được cái số sao lên cao nhất có thể. Ở đây thì mình có một số cái gợi ý để cho các bạn có thể chọn được các đơn vị trong giai đoạn khởi đầu của từng phe.
để chúng ta tập trung ghép các cái đơn vị này lên đến cấp độ 7.1 sao càng sớm càng tốt. Ví dụ ở trong đó là phe đỏ thì các bạn có thể chọn đơn vị là pháo binh, đơn vị pháo này, để chúng ta đưa nó lên đến cấp độ 7.1 sao càng sớm càng tốt. Đó. Cái phe xanh thì các bạn có thể chọn là máy bay ném bom của Liên minh Tự do. Đấy, là lên đến cấp độ 7.1 sao càng sớm càng tốt. Hoặc thậm chí các bạn chỉ cần dừng lại cho mình ở cấp độ 7.0 2 sao vàng như thế này là ok rồi. Và cuối cùng là phe xám thì các bạn có thể lựa chọn đơn vị bộ binh, là một đơn vị có thể tăng cường khả năng chống chịu và hấp thụ hỏa lực của kẻ địch để làm hàng rào phía trước cho các đơn vị phía sau tung hỏa lực ra. Thì nhiệm vụ của các bạn là đưa 3 cái đơn vị mà mình vừa tư vấn lên đến cấp độ là 7.1 sao. Sau đó là chúng ta sẽ lựa chọn các đơn vị khác nhá. 3 đơn vị này là 3 đơn vị đầu tiên có thể nên được lựa chọn đẩy lên 7.1 dạng như thế này. Sau đó là chúng ta sẽ lựa chọn các đơn vị khác. Ở đây mình tư vấn cho các bạn 3 đơn vị tốt nhất của cả 3 phe để các bạn có thể lựa chọn đẩy nó lên 7.1. Trong đó đối với phe đỏ thì các bạn có thể lựa chọn đơn vị pháo binh, sau đó là đơn vị tàu chiến thiết giáp. Bởi vì sau khi các bạn có một đơn vị pháo binh 7.1 đầu tiên của phe đỏ thì cũng là lúc các bạn sẽ có cơ hội mở khóa được các đơn vị tàu chiến. Thì đơn vị tàu chiến là tàu thiết giáp nâng được lên đến 7.1 sẽ giúp cho các bạn hoàn thành các màn chơi chiến dịch hải quân cực kỳ dễ. Và sau đó thì các bạn đơn vị còn lại thì các bạn có thể chọn tiếp một đơn vị dàn phóng tên lửa hoặc là một đơn vị bộ binh của phe đỏ đều ok. Đối với phe xanh thì các bạn sẽ chọn đơn vị là tàu sân bay. Tàu sân bay. Đấy. Một đơn vị sau khi các bạn đã có cái đơn vị tàu cái máy bay ném bom 7.1 đấy nhá. Đó thì các bạn sẽ chọn đơn vị tàu sân bay là đơn vị thứ hai, bởi vì đơn vị tàu sân bay này có thể giúp cho các bạn hoàn thành màn chơi chiến dịch cực kỳ dễ. Đó. Và cái đơn vị thứ ba là các bạn có thể lựa chọn đơn vị pháo binh đẩy lên 7.1 như thế này. Ok. Đó. Còn đối với phe xám thì các bạn sẽ chọn cái gì? Phe xám thì các bạn sẽ chọn là chúng ta sẽ đẩy một đơn vị xe tăng hạng trung lên đến lên đến cấp độ sao là 7.1. Sau đó thì các bạn có thể lựa chọn đơn vị tàu phòng không cũng để đẩy nó lên 7.1. Tàu phòng không này nó có rất nhiều lợi ích khi các bạn tham chiến ở trên biển, cũng như là đánh tiêu diệt và hoàn thiện các màn chơi chiến dịch. Thì tàu phòng không cũng là một trong số những loại tàu để giúp cho các bạn phòng thủ ở trên bầu trời rất dễ và có thể sở hữu được cái chỉ số điểm tiêu diệt cực kỳ ngon ở trong các pha giao tranh ở trên bản đồ. Và cộng với một đơn vị bộ binh của phe xám trước đó nữa thì chúng ta đã có được 3 đơn vị của cái phe xám này lên đến 7.1. Và cuối cùng dựa trên những 3 đơn vị ở 7.1 như vậy thì nhiệm vụ của các bạn sẽ là gì? Đẩy một đơn vị lên 7.2. Thì việc đẩy đơn vị nào lên 7.2 là hoàn toàn phụ thuộc vào bạn. Bạn thích chơi pháo thì bạn sẽ đẩy đơn vị pháo binh lên 7.2. Bạn thích chơi bộ binh thì sẽ đẩy đơn vị bộ binh lên 7.2. Bạn thích chơi tàu chiến thì hãy đẩy đơn vị tàu chiến lên 7.2. Đấy là tùy bạn. Bởi vì khi các bạn đã có 3 đơn vị 7.1 thì lựa chọn đơn vị 7.2 hoàn toàn là phụ thuộc vào bạn. Ok. Rồi, phần tiếp theo sẽ là nghiên cứu. Thì sau khi mà chúng ta đã có xác định được cái phe mình đang chơi và xác định được đơn vị mình sẽ chơi là đơn vị nào ở dạng 7.2 thì cái phần nghiên cứu nó sẽ lại cực kỳ dễ. Trong giai đoạn đầu của trò chơi thì các bạn tập trung vào hai cái nhánh nghiên cứu là cây công nghiệp và cây quân đội theo tỷ lệ là 3-1, tức là 3 cái điểm nghiên cứu ở trong cây công nghiệp thì các bạn sẽ nghiên cứu 1 điểm ở trong cây quân đội. Và tất cả những cái nghiên cứu đó các bạn chỉ làm sao vừa đủ điểm để mở khóa ra các cấp độ tiếp theo, chứ không cần phải nghiên cứu tối đa. Đó. Trừ trường hợp là nó bị giới hạn bởi những cái điểm nghiên cứu hoặc là những cái cấp độ của trung tâm nghiên cứu thì các bạn mới quay trở lại nghiên cứu các điểm còn lại để nâng nó lên tối đa hóa. Còn mục tiêu vẫn là gì? Mở khóa các cấp độ tiếp theo. Rồi đối với cây quân đội thì chúng ta sẽ có một cái lưu ý là các bạn sẽ chỉ đẩy cái điểm nghiên cứu lên tối đa, lên level 5 như thế này đối với những cái phe mà bạn xác định dồn cái thẻ vàng.
vào cái phe đó. Ví dụ bạn dồn thẻ vàng vào phe Liên minh Tự do thì chúng ta sẽ đẩy tất cả các mục của Liên minh Tự do lên đến level 5 hoặc là lên đến tối đa. Còn nếu như các bạn dồn vào cái phe Sư đoàn Tiên Phong thì chúng ta sẽ đẩy tất cả các cái mục nghiên cứu của Sư đoàn Tiên Phong. Và tương tự như vậy đối với đảng trật tự các bạn cũng làm như thế. Còn lại thì những cái phe khác các bạn chỉ nghiên cứu vừa đủ để mở khóa thôi, chứ chúng ta cũng không cần phải nâng cấp là tối đa làm gì cả. Cuối cùng thì ở cái mức cuối cùng này thì chúng ta sẽ hình dung là các bạn đang có đơn vị 7.2 của phe nào, chúng ta chơi phe nào chính thì chúng ta sẽ đẩy nó lên đến level 200 của cái phe đó. Còn lại thì hai cái mốc còn lại các bạn hoàn toàn có thể bỏ qua, bởi vì cái quãng thời gian để các bạn hoàn thiện được cái mốc này cực kỳ lâu và mất thời gian, mà chúng ta lại tốn rất là nhiều điểm, tốn rất nhiều tài nguyên để có thể đầu tư vào nó. Để thay vào đó thì các bạn sẽ cần nghiên cứu vào những cái thứ như thế này thì nó sẽ tốt hơn cho cái đơn vị lính của các bạn. Đó, đối với cái này cũng vậy nhá. Mục tiêu là nâng được cái này càng sớm càng tốt, nó sẽ giúp cho cái phần thời gian nghiên cứu của bạn sẽ giảm đi rất là đáng kể. Rồi lên đến cấp độ thành phố cấp độ 2 thì chúng ta sẽ mở khóa được cái cây vinh dự thành phố. Thì mục tiêu của các bạn là hoàn thiện sớm cái cây vinh dự thành phố này, càng sớm càng tốt. Và đến cái điểm cuối cùng là người giải phóng. Bởi vì khi các bạn hoàn thiện được cái cây vinh dự thành phố này, chúng ta sẽ có cơ hội hoàn thiện được các cái nhiệm vụ lãnh thổ pháp lý và chạy đua vũ trang. Đây là cái phần tiếp theo, mình sẽ trình bày về cái này sau nhé. Rồi sau khi mà các bạn đã hoàn thiện được cái cây vinh dự thành phố rồi nhé, thì chúng ta mới bắt đầu tính toán là nâng cấp vào lựa chọn nhánh nghiên cứu cho từng chủng loại đơn vị ở trong cây tác chiến nâng cao. Thì cái lời khuyên của mình là các bạn nên tập trung nghiên cứu mục tác chiến nâng cao trước, sau đó mới đến phần chiến tranh hiện đại. Thì các bạn chơi đơn vị nào thì chúng ta nghiên cứu chỉ chuyên vào một nhánh của đơn vị đó thôi. Ví dụ như bạn chơi bộ binh thì chỉ chuyên vào một nhánh của bộ binh, chứ chúng ta đừng có nghiên cứu lan man, nó sẽ khiến cho tài khoản của bạn sẽ không được khỏe mạnh. Nếu như các bạn chơi xe tăng thì hãy nghiên cứu chuyên vào nhánh xe tăng, chơi pháo binh thì hãy nghiên cứu chuyên vào pháo binh, và cuối cùng chơi không quân thì hãy chuyên nghiên cứu vào không quân. Nhưng một lộ trình để các bạn có thể dễ dàng chơi ở trong trò chơi game này đó là nhánh xe tăng là một trong số những nhánh khởi đầu và nhánh rất dễ chơi ở trong trò chơi game này. Sau khi mà các bạn đã có một nhánh lục quân hoàn thiện rồi thì các bạn bắt đầu tính tới việc là xây dựng nhánh không quân. Nên nhớ là chỉ cần chơi một nhánh lục quân thôi, và cuối cùng là chuyển sang không quân luôn các bạn nhé. Rồi phần tiếp theo sẽ là cái nhiệm vụ lãnh thổ pháp lý và chạy đua vũ trang. Hai cái này nó sẽ luôn luôn đi kèm với nhau và song hành xen kẽ giữa các tuần. Có tuần thì chạy đua vũ trang, nhưng mà có tuần sẽ là nhiệm vụ lãnh thổ pháp lý vinh dự chiến đấu. Thì cái nhiệm vụ là chạy đua vũ trang này nó sẽ có các cái chủ đề theo ngày. Mỗi ngày nó sẽ có một chủ đề khác nhau các bạn nhé. Ví dụ như là thứ hai sẽ là tập trung vào khai thác tài nguyên, thứ ba sẽ là xây dựng công trình, thứ tư là nghiên cứu, thứ năm là tuyển mộ quân đội, thứ sáu là tập trung vào vừa xây dựng vừa nghiên cứu được, và thứ bảy là tăng tốc, sử dụng tăng tốc, và cuối cùng chủ nhật là tổng thể toàn bộ các mục bên trên nó đều có. Thế thì trong một cái chủ đề của từng ngày này nó sẽ có chia ra làm 6 cái loại 6 cái nhiệm vụ lãnh thổ pháp lý khác nhau, 6 cái khung giờ khác nhau như thế này. Thế thì các nhiệm vụ của các bạn cần làm đó là gì? Xem cái chủ đề của ngày hôm nay nó là chủ đề về cái gì, và lựa chọn cái nhiệm vụ lãnh thổ pháp lý trùng với cái chủ đề của ngày hôm đó. Thì để chúng ta bắn được một mũi tên, chúng ta trúng được 2 đích. Một mũi tên khi mà chúng ta vừa nghiên cứu, chúng ta nhận được cái phần thưởng ở đây, và một mũi tên là chúng ta cũng vừa nghiên cứu, chúng ta cũng lại nhận được các phần thưởng ở chỗ này. Và khi các bạn nghiên cứu được cái điểm người giải phóng ở cây vinh dự thành phố thì chúng ta có cơ hội nhân 2 được các vật phẩm này lên. Nhân 2 được và mở khóa được các cái dương quân bị này. Và nhân 2 được cái này lên thì chúng ta sẽ nhận được rất là nhiều phần thưởng có giá trị. Và trong trường hợp là các bạn không thể hoàn thiện được nhiệm vụ lãnh thổ pháp lý thì cũng đừng lo, chúng ta sẽ được tích lũy ở trong cái kho này và chúng ta có thể hoàn thiện nó về sau. Ví dụ như trong ngày thứ hai mà có những nhiệm vụ liên quan đến việc sử dụng tăng tốc sản xuất thì các bạn không nên sử dụng cái nhiệm vụ đó, mà để cái tiết kiệm cái nhiệm vụ đó cho ngày thứ ba, đó, vân vân. Thế thì ở đây có một cái kinh nghiệm nho nhỏ liên quan đến việc là làm nhiệm vụ lãnh thổ pháp lý này. Đấy là gì? Chúng ta hãy tiết kiệm toàn bộ các cái thẻ mở xe để phục vụ cho ngày thứ 5. Sau đó là tiết kiệm tất cả những cái tăng tốc về sản xuất thì các bạn sẽ sử dụng ở trong ngày thứ 7. Còn ngoài ra thì những ngày khác nó sẽ có chủ đề cả rồi, thì chúng ta sẽ tập trung vào chủ đề của từng ngày nhé.
Thì việc lựa chọn sĩ quan như thế nào lại phụ thuộc vào đơn vị mà bạn sẽ chơi. Bạn chơi đơn vị nào thì chúng ta sẽ tập trung nâng cấp vào cái sĩ quan đó, chọn sĩ quan đó. Và việc lựa chọn sĩ quan này cũng phụ thuộc vào nhánh nghiên cứu mà bạn sẽ chơi sau này. Cho nên ở đây thì có hai cái gợi ý mà để cho các bạn có thể lựa chọn sĩ quan trong giai đoạn đầu, đó chính là cô nàng anh hùng nhân dân hoặc là cô nàng Lady Shadow này. Đây là hai sĩ quan dành cho các bạn có thể khởi đầu tốt ở trong trò chơi game này. Tại sao lại như vậy? Bởi vì cô nàng anh hùng nhân dân có khả năng tăng một tầm bắn cho đơn vị pháo binh để giúp chúng ta có thể sử dụng pháo binh hiệu quả. Còn cô nàng Dạo Anh hay là Lady Shadow này có khả năng tiến hóa lên đến thế hệ thứ 5 sau khi mà các bạn mở khóa được 75 ngày. Đây là một cô nàng, đây là một sĩ quan rất là mạnh mẽ và khả năng sở hữu miễn phí rất tốt dành cho tất cả mọi người. Ai cũng có thể nâng cấp được cô nàng này và lắp được tất cả các đơn vị luôn. Ok. Sau đó thì liên quan đến sĩ quan thì chúng ta sẽ có là gì? Chúng ta lựa chọn sĩ quan dành chuyên biệt cho từng đơn vị mà chúng ta sẽ chơi sẽ tốt hơn là sĩ quan dạng linh hoạt. Ví dụ như là những sĩ quan nó sẽ có các cái thẻ là thẻ pháo binh giống như này, hoặc là thẻ xe tăng như này, hoặc là thẻ linh hoạt. Đây là linh hoạt là chúng ta có thể lắp được cho triển khai được cho tất cả các đơn vị về sau. Ví dụ bao gồm cả bộ binh, pháo binh, xe tăng đều được. Còn có những sĩ quan mà liên quan đến cái thẻ xe tăng thì chỉ triển khai được cho các đơn vị xe tăng thôi, ví dụ như thế. Thế thì nếu như các bạn đã lựa chọn Dạo Anh là cái sĩ quan khởi đầu thì chúng ta dồn toàn bộ tượng vàng của chúng ta có vào cô nàng này để thức tỉnh cô nàng này từ sớm, càng sớm càng tốt. Hoặc tương tự như vậy là đối với cô nàng anh hùng nhân dân cũng như vậy, đưa cô nàng này lên đánh thức cô nàng này, thức tỉnh càng sớm càng tốt. Và sau đó thì sau 75 ngày chúng ta sẽ có cơ hội mở khóa rất nhiều các sĩ quan mạnh mẽ khác, thì nó sẽ khiến cho các bạn bị ngợp, bởi vì chúng ta không biết lựa chọn đơn vị nào, nhưng một sĩ quan nào. Nhưng một cái lựa chọn thông minh đó là chúng ta sẽ căn cứ vào cái thế hệ của cái sĩ quan mà chúng ta sẽ lựa chọn. Ưu tiên là chúng ta sẽ lựa chọn những sĩ quan mà có thể càng cao càng tốt. Đến thời điểm hiện tại là chúng ta đang có những sĩ quan thế hệ thứ 5, cho nên là các bạn cứ chọn những sĩ quan thế hệ thứ 5 để chúng ta nâng cấp trước. Sau đó là đến ưu tiên thứ hai là gì? Trong cùng một thế hệ thì chúng ta sẽ lựa chọn những sĩ quan mà dành chuyên biệt cho một nhiệm vụ nào đó, một đơn vị nào đó, chứ thay vì là chúng ta không nên lựa chọn những sĩ quan dành cho các đơn vị linh hoạt, bởi vì chúng ta muốn tối đa hóa sức mạnh của cái đơn vị lính mà mình đang có. Ok. Rồi, thế thì mục tiêu của chúng ta sẽ là gì? Các bạn sẽ cần phải sở hữu được hai sĩ quan dành cho đơn vị lục quân càng sớm càng tốt để triển khai cho đơn vị của các bạn để chúng ta có thể chinh chiến ở trên chiến trường. Bởi vì khi các bạn có được hai sĩ quan ở dạng thức tỉnh rồi thì có lẽ là các bạn sẽ cần phải tham gia các cuộc chiến nhiều hơn nữa. Đó, thậm chí là có những người tham gia đến cấp độ 4 rồi đấy. Thế nên là việc sở hữu được hai sĩ quan khỏe này nó sẽ giúp cho cái đơn vị của bạn cực kỳ khỏe trên chiến trường và chúng ta sẽ dễ dàng làm nhiệm vụ hơn về sau. Ok. Sau khi các bạn đã có được hai cái sĩ quan lục quân thì nhiệm vụ tiếp theo là chúng ta sẽ lựa chọn một sĩ quan dành cho các đơn vị hải quân. Sĩ quan nào cũng được, các bạn chơi tàu nào thì chúng ta sẽ chọn sĩ quan của tàu đó, nó có ghi rõ ở đây này. Đấy, hoặc là linh hoạt thì chúng ta có thể triển khai được cho tất cả các loại tàu. Thì đến lúc đó thì các bạn chơi tàu nào thì nó sẽ phụ thuộc vào cái vai trò của các sĩ quan của tàu đó. Ví dụ như là phòng thủ này sẽ là phù hợp với với cái đơn vị tàu thiết giáp chẳng hạn, hoặc là có khả năng tấn công này thì phù hợp với tất cả các loại tàu, hoặc là có những cái sĩ quan mà dành riêng cho tàu. Ví dụ đây là sĩ quan dành riêng cho tàu tên lửa, đây là sĩ quan dành riêng cho tàu sân bay, vân vân. Ok. Đấy. Thế thì sau khi mà có một tướng hải quân rồi thì các bạn lại quay lại tìm kiếm các cái vị tướng dành cho các đơn vị lục quân. Đấy, đến lúc này thì tướng thứ ba này các bạn có thể lựa chọn cái tướng dạng linh hoạt. Đấy, tướng linh hoạt như thế này. Đấy, để chúng ta có thể triển khai cho các đơn vị khác nhau được. Đó. Và sau đó là chúng ta lại chuyển sang sĩ quan thứ hai dành cho các đơn vị hải quân, cứ luân phiên như vậy. Và có một cái logic luân phiên nâng cấp sĩ quan, đó là các bạn có thể nâng cấp được hai sĩ quan lục quân, xong sau đó chúng ta mới lựa chọn một sĩ quan hải quân, cứ tương tự như vậy. Còn đối với sĩ quan không quân thì các bạn sẽ lựa chọn khi nào? Khi mà chúng ta bắt đầu có nghiên cứu về nhánh không quân. Còn các bạn tuyệt đối không nên nâng cấp bất kỳ một sĩ quan không quân nào khi mà các bạn không có nghiên cứu. Đó. Bởi vì các bạn không có nghiên cứu thì cái đơn vị của bạn nó sẽ cực kỳ yếu, và nó có thể việc sở hữu sĩ quan tốt thì nó có thể đem lại lợi thế trong giai đoạn đầu, nhưng về sau nó sẽ khiến bạn tốn cái tượng vàng để đầu tư vào sĩ quan đó. Thế cho nên là thay vì bỏ 720 tượng vàng đầu tư vào không quân mà chúng ta chưa nghiên cứu thì các bạn để cái tượng vàng đó đầu tư vào các sĩ quan lục quân hoặc hải quân, nó sẽ tốt hơn rất là nhiều. Đó.
Rồi cuối cùng là về phần đội hình. Thì để triển khai được đội hình thì các bạn sẽ chỉ cần lưu ý như sau là ở trong cái ô triển khai đội hình chúng ta sẽ có hai cái ô để có thể triển khai các cái tướng. Thì tất cả các tướng được triển khai vào hai ô này đều có thể sử dụng được kỹ năng của các tướng đó và các kỹ năng được học thêm. Tất cả các kỹ năng học thêm đều được có thể cộng dồn được. Ok. Cái thứ hai là cái phần sĩ quan mà nằm ở vị trí chỉ huy này nó sẽ được hưởng lợi về cái phần hỏa lực và độ bền dành cho đơn vị của chúng ta. Còn đối với sĩ quan nằm ở vị trí là vai trò phụ tá thì nó sẽ không tính đến level của sĩ quan đó. Cho nên là khi mà các bạn nâng cấp level của sĩ quan thì chúng ta chỉ cần nên tập trung cái cuốn sách kinh nghiệm vào cái tướng nào mà sẽ xác định là vai trò chính, là làm nhiệm vụ thủ lĩnh, thì chúng ta sẽ nâng cấp nó lên level 59 thôi là được, chứ không cần phải level 60. Bởi vì level 60 sẽ chỉ cung cấp cho chúng ta 1% độ bền nhưng mà lại tiêu tốn của chúng ta rất nhiều sách kinh nghiệm. Nên là các bạn chỉ cần nâng đến level 59 để lấy được 30% hỏa lực là quá là tuyệt vời rồi. Ok. Đấy. Rồi cái tiếp theo là các bạn đừng quên việc reset các cái đơn vị, các đơn vị để dồn tất cả những cái đầu đạn, bánh răng, cờ lê, điểm kinh nghiệm vào việc cho một đơn vị mạnh mẽ nhất trước khi chúng ta đưa ra chiến trường. Khi các bạn tham chiến với những người chơi khác, chúng ta cần phải có một đơn vị cực kỳ khỏe nhất trong số những đơn vị của các bạn, và chúng ta chỉ sử dụng đơn vị đó thôi. Còn đối với việc là hoàn thành các màn chơi chiến dịch thì các bạn hãy tẩy đều nó ra cho 2 đến 3 đơn vị khỏe để chúng ta có thể đi được các màn chơi chiến dịch nó dễ hơn nhá. Đấy, thì đừng quên là sử dụng 20 vàng để reset tất cả các cái đơn vị lính khác để đầu tư vào một cái con xe. Sau đó là chúng ta đem ra chiến trường. Và cuối cùng cũng có một lưu ý nho nhỏ mà có thể đem lại lợi ích cho các bạn, đó là gì? Nếu như trong trường hợp chúng ta có thừa điểm kinh nghiệm và đầu đạn, chúng ta có thể nâng cấp các cái đơn vị lính của chúng ta lên đến bậc 6, đến bậc 6 này để chúng ta có thể hưởng được cái phần nghiên cứu. Đấy. Nâng cấp tất cả những cái lính mà chúng ta triển khai ra chạy lính ấy, lên đến bậc 6 là đủ để chúng ta có thể hưởng được cái phần nghiên cứu này, hoặc là sản xuất này, hoặc là khai thác. Đấy, được chưa? Ok. Đấy, thì cái này là cái mà các bạn có thể để ý thêm để chúng ta có thể tối đa hóa được cái lợi ích cho cái tài khoản của các bạn. Ok. Rồi thì đây là một video rất dài và mình vừa có những cái tổng hợp từ đầu đến cuối, những cái lưu ý, những cái điểm nhấn để các bạn có thể làm hành trang phát triển cái tài khoản của mình một cách rất dễ dàng. Còn cụ thể hơn, chi tiết hơn từng lĩnh vực một thì có lẽ là chúng ta sẽ phải hẹn gặp lại ở trong các video chi tiết riêng lẻ. Ví dụ các bạn quan tâm về sĩ quan nào thì hãy tìm hiểu các video clip liên quan đến sĩ quan, hoặc là nghiên cứu thì hãy tìm hiểu các video liên quan đến nghiên cứu ở trên kênh của mình nhé. Và thậm chí là quân đội thì các bạn hãy tìm hiểu các cái bài kiểm thử này, rồi các cái video clip hướng dẫn xây dựng đội hình từ đầu dành riêng cho cái chủng loại đơn vị quân đội đó thì nó sẽ tốt hơn. Còn bây giờ video clip của mình đã khá là dài rồi, các bạn có thể tạm dừng ở đây và chúng ta sẽ gặp lại nhau ở trong các video clip tiếp theo. Đừng quên để lại một like, share và subscribe channel của mình nhé. Bây giờ xin chào và hẹn gặp lại các bạn. Goodbye. Ôi mỏi quá.